với Chris Devil và giấu mặt thì đó chính là Evin. Và Đấy trước mặt rồi. chúng ta là trận đấu showmatch đại chiến giữa các streamer. Ngay lập tức là những bước di chuyển nó đầy sự toan tính đến từ hai bên mà tôi không biết là họ toan tính gì. Toan tính có lẽ là chạy vào rừng, farm rừng và đi sang đường mà thôi. Và có vẻ như đây sẽ là đổi đường đúng không? Khi mà chúng ta đang thấy Slim cùng cả Adix đang chạy thẳng lên khu vực đường trên. Trong khi đó bên phía team của Ryoma, họ lại chơi đội hình ngược lại. Như nào nhỉ? Team của Airi đánh rất là chuẩn đấu trường danh vọng này. Trợ thủ đi hỗ trợ đi rừng. Còn team của Ryoma thì đánh theo kiểu đúng mùa 1, mùa 2. Trợ thủ đi với xạ thủ. Điều này sẽ giúp cho khán giả số 3 anh ấy sẽ có thể farm rừng nhanh hơn so với cả Chris, trong khi lúc này Chris mới dừng lại ở cái con nhện đấy thôi. Trong khi đó nhưng ngược lại, nếu như bạn có hai người ở khu vực đường trên thì hoàn toàn việc của bạn đẩy đường vào tấn công thẳng của anh sẽ mạnh hơn rất nhiều đúng không? Thực ra nếu như mà đánh chuẩn theo bài sách giáo khoa ấy thì Ryoma nên khởi đầu khu vực bồ đỏ rồi đi đánh nhau luôn, tại vì sát thương của Ryoma là rất đầu. Và đây là pha tấn công của Lữ Bố. Bắt bài. Mặc dù anh có kinh nghiệm 2 tuần thôi nhưng đừng khinh anh nha. Tôi nghĩ là Chris có kinh nghiệm khoảng 1 tuần thì mới kiểu bắt bài được rồi. Không sao, với lượng máu vẫn sẽ đảm bảo cho Chris có thể farm tiếp những bài rừng tiếp theo, đặc biệt là anh ta đã có cho mình cái chứng chỉ rồi. Nói chung là không phải nằm xuống là đã quá là may mắn rồi. Khu vực đường dưới này thì có vẻ như được chăm sóc khá tốt đến từ độ Missy. Rồi, quả nhiên là chơi 2 ngày. 2 ngày Thế là hay rồi. có thế trượt. Nên nhớ là Piu Piu là trong người kinh nghiệm nhá. Rất kinh nghiệm khi thi đấu thể loại game MOBA. Và chắc chắn là để bắt nạt Piu Piu là cực kỳ khó. Rồi, hay chưa? Quá hay, làm choáng được hai người xong rồi. Đây rồi. Piu Piu đang cố gắng chạy. Rồi, Sát thương độ Missy hơi yếu. đánh hộ cái luôn. Không sợ. Nói thật nhá, Piu Piu với mấy cái kỹ năng hồi máu anh ta chẳng sợ ai. Này, vào trụ giỏi vào làm choáng luôn, đánh luôn sợ gì. Rồi, bắn khá đau. Thôi Piu Piu quả này phải về rồi. Anh có thấy đội Messi thả chiều cuối thẳng dưới chân mình không? Chưa một. Không, kiểu hack não, kiểu đối phương muốn lao lên là trói chân tại cái điểm đấy luôn. Nhưng không ngờ là Piu Piu cất não vào cốp. Đúng. Không dùng não trong đây. Tôi hay gọi là não cất ngân hàng lấy lãi. Nói chung là vẫn chưa thấy động những pha di chuyển ở người đi rừng đúng không? Đặc biệt là khu vực đường trên này cần có sự can thiệp của người đi rừng. Mai Kình Oanh vừa có một cú kiếm khí chuẩn xác nhưng đáng tiếc là Lữ Bố có mặt hơi chậm. Ui, ra là mấy cái con lính này nó hơi thông minh. Khi nó chạy thẳng ra trên con chim và làm lộ tầm nhìn của vị khán giả số 3. Nhưng mà Lữ Bố đánh như này là lỗi cho Mai Kình Oanh này, mất đi rất nhiều kinh nghiệm từ những con lính. Khi mà anh ta gần lên cấp 5 thì trong cái đó Mai Kình Oanh mới có ở cấp độ 4 thôi. Mới có gần cấp độ 4 thì điều này sẽ làm cho Airi giảm rất nhiều hiệu quả. Khi mà bạn đối đầu với cả một Slim và cả một Alice ở kia nữa thì việc cái áp lực là rất lớn. Trong khi đó thì Chris hình như cũng chưa đi ganh phát nào thì phải, anh ta vẫn chỉ lờn vởn mà thôi. Có lẽ khiếp trước của Chris là người rừng. Từ đầu trận đấu rồi anh ta chỉ cắm mắt vào rừng thôi. Cùng lắm là ra sông tắm suối. Chưa có một pha hỏi thăm sức khỏe nào và đây có thể sẽ là pha tấn công đầu tiên của Chris. Hay. Piu Piu chưa phải đâm xuống đang bắn vào khán giả số 4 này là nguy hiểm. Anh ta dùng luyện ngục vào đây, hất tung được hai người. Khán giả số 2 đã đến và khán giả số 4 phải nằm xuống. Chiến thần đang đánh nhưng Piu Piu anh ta khẳng định rằng còn lâu mới đánh được tôi. Đó là pha lừa tình của Piu Piu, lừa tình rất ngoạn mục, giả vờ yếu đuối ngây thơ nhưng thực ra là tính cả rồi. Lần này Piu Piu đã đem não để có thể giao tranh và Misty hạ không được Piu Piu. Và 2 đổi 1 trong pha trên khu vực đường dưới. Chris đã có 2 quả trứng cút rồi và hy vọng anh ta sẽ kiếm thêm nhiều trứng cút hơn trong trận đấu này. Không phải đập được độ mình có ra trứng cút. Thì độ có nằm xuống không nhỉ? Độ không nằm xuống. Tập người khác là có khi ra gà, trứng vịt lộn. Không ra trứng gà, còn của Piu Piu thì nó chỉ bằng trứng cút. Độ Missy trứng cút thôi. Ok. Quay trở trận đấu này thì 2-1 đã dành cho bên phía của team Ryoma. Trong khi đó khu vực đường trên thì Mai của anh quyết định chơi cái chiến thuật gọi là cắm cọc ở đây. Cắm cọc. Mai của anh không thấy mua đồ gì nhiều nhỉ? 4 phút thi đấu rồi mua thêm được một món trang bị thôi. Hoặc là theo kiểu nhiều tiền đi mua một món đồ lớn cho bất ngờ. Cũng có thể. Cho nó bất ngờ. 8.200 tiền đã có sự chênh lệch dành cho bên phía team Ryoma với pha ở khu vực đường dưới. Đây rồi. Rất nguy hiểm cho khán giả 2. Đường dưới Piu Piu đã tấn công vào độ Missy. Và một quỷ kiếm nữa thôi. Piu Piu quả chưa phải nằm xuống. Trói chân thành công. Độ Missy nói là trứng cút của tôi cực kỳ cứng và rất khó để vỡ nha. Không phải Piu Piu quẹt trượt. Quẹt nó lệch chắc là 360 độ. Hay là cái khác là nó không đủ tầm đi cho nó dễ hiểu. Và Piu Piu không có điểm hạ gục ở khu vực đường dưới kia. Trong khi đó khu vực đường trên này không có nguy hiểm nào cả. Dòng trời thời không đặt thì cũng lệch rồi. Evin thì không đưa ra choáng và Oma cũng đã lướt về trụ.
khó à nha, trận đấu này khá là căng kèo đó. 6 phút thứ 5 rồi nhưng mới chỉ có 2 điểm hạ gục cho Airi, 3 điểm hạ gục dành cho team của Ryoma. Rồi, 1-2. Chuyện nhỏ khi mà bạn có chiến thuật thì cân 3 cũng được luôn. Và khi cả Misty ở đây nữa mới cấp cứu, anh ta đang cố gắng hồi máu nhiều nhất có thể. Nhưng thực ra là hơi khó khi mà đây là 4 đánh 2 và bạn không có đủ để năng lượng tấn công. Và độ Misty đi đâu đây? Anh ta sẽ về được. Trong khi đó Misty sẽ phải bỏ mạng ở lại. Mai Quỳnh Anh tới và chưa có chiêu cuối, giữ chân được 2 người. Mai Quỳnh Anh xử lý tốt trong pha này và lấy lại được 2 điểm hạ gục dành cho đội của mình. Độ Messi đi vào vực không có tầm nhìn và anh ta sẽ phải nằm xuống trước lưỡi kiếm đến từ Chris. Quả nhiên là Thế tử Nguyệt tộc chém phát nào ra mù phát đấy. Và liệu là Mai Quỳnh Anh có bị Chris hạ gục hay không đây? Mối tình này liệu đã chấm dứt hay chưa? Vợ chồng chém nhau Và chồng thắng, chồng nằm trên. Chồng chắc chắn rồi, chồng nằm trên và vợ nằm dưới. Triple kill dành cho Chris Devil Gamer. Và Ryoma, đội team Ryoma nhờ cái sự thần thánh đó đã có được lợi thế rất nhiều rồi. Và bây giờ lượng tiền đang chênh lệch rất lớn, đặc biệt nhờ công và của Chris. Khu vào đường dưới, luyện ngục thẳng dưới chân để quay ra tấn công. Nhưng có vẻ như Lữ Bố đến thời điểm hiện tại đang khá là vượt trội hơn so với cả Piu Piu. Piu Piu gãy rồi, một chém nữa thôi. Hơi đáng tiếc, quả đấy dùng lệnh gục chạy thì nó ổn hơn đúng không? Giá như là dùng lệnh gục để chạy nhưng mà anh ta quyết định là tấn công hoặc là vuốt không kịp. Vuốt không kịp. Hoặc là không biết vuốt. Không biết Tại vì vuốt, thực ra Piu Piu là cũng mới chơi trò này thôi. Không phải là quá giỏi như các tựa game MOBA khác. không sao, nếu như mà nhìn vào đội hình đến từ bên phía của Airi, họ có Yon về cũng khá là khỏe. Việc mà độ Messi như mới nằm xuống chỉ có một mạng thôi, đúng là đủ để cho anh ta về cuối trận mới tấn công được mới nằm xuống một lần thôi. Mà không hiểu sao độ Messi không mua đồ nhỉ? Hay không biết mua đồ đây? Không biết mua đồ thì mới mua được cái kia chứ. Khán giả số 2 sẽ phải nằm xuống. Vera đi lạc quẻ. Khu vực đường dưới này, cái trụ đã được độ Messi xử lý một cách ngon lành và Chris sẽ ra đây. Màn ăn trứng cút của anh ta sẽ có thành công hay không? Rồi thêm cả trói Piu chân và loạn chạm đến từ Chris, anh ta sẽ lấy được trứng cút của độ Messi. Cú cắt trứng cút nó ngọt ngào làm sao. Nếu như bạn nào có xem cái đoạn trailer đấy thì những người lấy trứng cút của độ là gồm có Chris. Piu Piu và Evin. Nhưng lần này Evin bận đường trên cho nên là Chris lấy hộ luôn. Ăn trứng cút một mình và Alice ở khu vực này sẽ phải nằm xuống mà thôi. Khu vực đường trên đang lao vào tấn công thẳng vào trong trụ. Evie đang cố gắng quay ngược trở ra nhưng anh ta đơn phương độc mã, không có ai để hỗ trợ ở đây. Hơi khó. À không, có người đến rồi. Đó là Vera và Chris với Ryoma. Đại tướng Nguyệt tộc. Nghe cái tên là thành chất rồi. Đánh. Và đại tướng ra Ôi, đây đánh đang thẳng chắn vào được Mai Mai Quỳnh Quỳnh Anh Anh luôn. nhưng hất tung tốt đến từ Misty. Misty đang bảo kê những người đồng đội mình rất thành công. Khán giả số 4, anh ta đang phải nằm xuống nhưng có cấp cứu để giữ chân, quay ngược trở ra và sát thương là không đủ. Bên phía của Ryoma vẫn sống sót trong pha này và di chuyển rất hợp lý nha. Khu vực đường dưới Piu Piu cứ thoải mái đẩy, khu vực đường trên ép giao tranh và thu hút đối phương. Piu Piu cảm giác như trời mình nhỉ. Không có sự kết hợp nào đến từ đồng đội một mình đẩy. Bởi vì thực ra Maloc là bị tướng dùng để giao tranh nhiều hơn là để đẩy. Đường tôi đi, đường anh À, đấy giống có cái bài hát gì là đường này là của tôi này. Đường này là của tôi này, thì đúng là đường này là của Piu Piu rồi. Với việc mà bạn đang có lợi thế khu vực trên thì một mình Piu Piu đủ cứng cáp đây để có thể xử lý được độ Messi. Chú ấy sẽ nổ chăng? Đó. Đã nổ, Lữ Bố tới không làm gì được. Evin không ném, bắt đầu quay lại. Chú sổ ôi và né được cái cú giáo đó rất thành công, đang lui về nhưng giữ chân tốt Thế từ tử Mai Quỳnh tới. Anh. Và đại tướng Nguyệt tộc tới, anh ta đang xỉa, anh ta sẽ lấy được điểm hạ gục đến từ người chơi số 3. Oma đang xoay bão búa và anh ta sẽ phải lui về trong pha này khi mà Chris vẫn còn đang quá nhiều máu ở kia. Chris đang thể hiện ra anh ta đang là một đại tướng Ryoma với double kill của khu vực đường trên này. Như vậy đây là trận đấu mà tôi được phát hiện ra thêm một định lý nữa. Ôi, choáng trúng Mai Quỳnh Anh này. Nhưng đồng đội không tin tưởng Evin. Thực ra là có Mithy ở đấy, anh ta còn tốc biến nữa nên là việc mà bạn lao lên tấn công rất là khó. Và luyện ngục để bắt vào độ Messi. Chris đang tới và tốc biến nhanh chóng đến độ Messi, anh ta không thể nào lui được khi đã bị làm choáng. Và lần này Piu Piu đã xử lý tốt với cái cú chém đấy của mình. Như vậy là trứng cút của độ đã bị lấy đi lần thứ 3 rồi. Hơi cay. Chắc là Nhưng mà bây giờ tôi mới phát hiện ra một định lý nó hơi buồn cười. Đó là trong cái đoạn phim mà chúng ta xem ấy thì là đại tướng Nguyệt tộc Ryoma là đầy tớ trung thành của Thế tử Nguyệt tộc đúng không? Nhưng bây giờ anh em đi chém nhau này, phản bội nhau. Theo gái mà. À. Theo gái mà. Anh có thấy là đính hôn giữa Airi với cả Yon không? Thì họ sẽ phải một vé. Cái này là cái tội cướp bồ của anh. Còn bây giờ là Chris sẽ đi cướp lại
cướp lại Airi thì phải tấn công vào Yone là đúng rồi. Hoặc là 1000 năm họ không nhớ gì nhau, họ cứ tưởng mình là đối thủ. Không ngờ, tôi nghĩ là trận này đánh sau mới nhận bạn nhận bè đây mới vui này. Đúng. Đánh xong thì may ra mới có cái kỷ niệm ngày xưa ùa về để có thể lấy được. Và rồng hắc ám, con rồng thứ hai đã thuộc về bên phía của team Ryoma. Có vẻ như là với cái sự gồng gánh vai nặng trĩu tốt này đến từ Chris, họ hoàn toàn có thể kéo được trận đấu này về. Piu căng thẳng lắm rồi này. Tầm này là đầu óc là có vẻ tính toán hơi nhiều. Đang ăn chi mà cũng căng thẳng. Đấy, nhìn cái bản đồ con là biết là Piu đang ăn chi nhưng mặt căng thẳng. Đây là chiến thuật từ bên phía của team Ryoma, đó là kệ Piu. Bọn mình đi làm việc khác để cho Piu của mình được. Đấy, anh nhìn mặt độ không? Rất là thành thơi. Rồi, Piu bắt đầu di chuyển lên đường trên rồi. Thực ra bên Ryoma đánh phòng ngự, còn bên Ari muốn tấn công nhưng mà tấn công không được. Tấn công hơi khó. Đội hình này từ bên phía của Ari cần khán giả số 3. Bạn khán giả số 3 cần phải quyết đoán hơn và đồng minh của họ phải lao lên theo những cái bộ combo mới có thể tạo ra. Trong khi đó khả năng làm choáng đơn lẻ và khả năng bắt lẻ từ bên phía của team Ryoma đang là rất mạnh. Chris đánh khá ghê. Con số đẹp 803 Piu dùng chiêu cuối trượt. Rồi và về thôi, khi mà Mithy đã đặt cái cú làm choáng lên đằng trước rồi thì không có cách nào để cho bên phía team Ryoma có thể lao lên tấn công cả. Và bây giờ là ép giao tranh ở đây. Khán giả số 2 lui về được. Mike Quỳnh Anh không còn chiêu cuối, anh ta chưa dùng chiêu cuối và lui về thành công, nhưng có vẻ như team Ryoma sẽ ép giao tranh vào cái trụ này. Đang cố máu từ tầm xa và điều này sẽ giúp cho bên phía của team Ari câu kéo được một khoảng thời gian lớn hơn nữa. Vẫn đẩy thôi, có lính là đẩy. Ôi, mỗi người một nơi rồi. Nên tản ra những pha thế này, làm choáng thành công và không lao lên đồng bộ. Đây và rồi. lượn ngục hất tung được cả 3 thành viên lao lên vào băng trụ luôn. Và combo với dòng triển thành công của Alice là quá mạnh. Và Piu và Chris đang xử lý đẹp đội hình này và đây là quét sạch dành cho bên phía của team Ryoma. Pha thi đấu xứng đáng, cái tên Piu cần được hô vang và khán giả của Piu đâu ạ. Rồi, Quá hoàn hảo trong cú luyện ngục như vậy. Thậm chí đến cả người chơi Bà Lốc hay nhất Việt Nam lúc này mà tông đi cũng không thể làm được điều đó. và hình như vừa mới khen xong cũng quá anh ta bị trụ bắn chết rồi. Không sao, thể hiện mình thôi. Tức là mình có thể nằm xuống nhưng mà đồng đội mình thắng là được. Đó. Thực ra là ván này công nhận Chris chơi hay quá. Và pha làm choáng đến từ cả Slim của Evin rất đẹp nữa. Nó là tạo tiền đề rất tốt cho bên phía của team Ryoma để có thể ép được vào giao tranh. Mặc dù chiếc cuối của Misty khỏe thật đấy, nhưng mà việc cô nàng này còn quá mỏng manh và cả team bạn bị làm choáng và cầm lặng như thế kia thì không có cách nào để gỡ gạc lại được. Một đường lính mega là những gì bên phía team Ryoma đã tạo ra trong pha giao tranh tổng đầu tiên của họ. Nếu như làm được cái điều thi đấu vừa rồi một lần nữa, tôi nghĩ rằng sẽ có kết quả của trận đấu này. Với chiến thắng bên nào thì tôi chưa biết, bởi vì nếu như mà bên Ryoma mà làm fail thì đội thắng là Ari, nhưng họ làm tốt thì họ mới là người chiến thắng. Dạ. Và bây giờ khán giả số 3 đang lởn vởn quanh cái con rồng này và có vẻ như ta đã rút kinh nghiệm hơn rồi. Không dám tham lam ra để tấn công nữa khi mà hai pha giao tranh gần đây team Ryoma đều là người có lời. Và bây giờ họ tiếp tục giao tranh, giữ chân lại được Mai Quỳnh Anh và lượng sát thương được tạo ra là quá khổng lồ. Độ Missy đã bị bắt lại và đây là 3 điểm hạ gục dành cho bên phía của team Ryoma với một pha làm choáng tốt đến từ Vera. Và bây giờ với việc đột lính nó không được đẩy lên như thế này, chỉ là những điểm hạ gục mà thôi. Không có thêm điểm hạ gục nữa dành cho team Ryoma, nhưng lúc này thì Chrissy của Misty bây giờ mới về. Thì liệu có kịp phòng ngự không? À Không có lính, lính đang đẩy ra khu vực đường giữa rất cao. Chris... Và việc bạn làm như thế này thì sẽ là con dao hai lưỡi nên về trong trường hợp này. Cấp cứu được bật luôn. Rồi, tấn công tiếp. Có lẽ bây giờ là team Ryoma đợi lính. Đợi lính tràn vào rồi sẽ tấn công phá nhà mà thôi. Mithy đã mất tốc biến rồi. Và với những cái lần hồi phục liên tục như thế này họ đang đợi những con lính lên. Nhưng khi những con lính lên đồng thời là đội hình của bên phía Ari đều được hồi sinh hoàn toàn. Và họ có thể bảo vệ cái trụ này một cách thành công. Đặc biệt là chiêu cuối của Misty giải quyết đám đông rất mạnh. Họ đang lao lên, có luyện ngục trận đầu nhưng không hất tung được ai cả. Đằng kia bạn ấy đang mất rất nhiều máu. Piu chưa phải nằm xuống, có cấp cứu. Và có lẽ là họ sẽ bảo vệ cái nhà này thành công mà thôi. Misty vẫn còn đang đầy máu. Và bây giờ chỉ có một mình khán giả số 2. Và đây là một pha quét sạch thứ hai, nhưng lần này nó thuộc về bên phía của team Ari. Đấy, anh nói tôi chuẩn không? À, anh thấy tôi nói chuẩn không? Nếu như mà team Ryoma làm cái điều này một lần nữa mà họ fail là khả năng cao họ sẽ thua. Bây giờ thực ra tiền chênh lệch cũng là nhiều dành cho team Ryoma, nhưng mà vấn đề ở đây là một lợi thế lớn của Ari là thời gian kéo dài. Tức là khi mà thời gian càng kéo dài thì cái lượng tiền chênh lệch, thế là cái này chúng ta nói nhiều rồi, chênh lệch tiền không đáng kể. Tôi đang có một thắc mắc là không biết Piu đã dùng bộc phá lần nào chưa? Chưa. Tôi thấy nó sáng trưng từ đầu trận cho tới bây giờ. Nó sáng trưng luôn, và trong cả pha tranh vừa rồi khi mà Piu đã lao vào giữa đội hình địch, nhưng cái bộc phá đó nó vẫn còn ở trên người kia.
Và có vẻ như sau cái pha giao tranh vừa rồi thì bên phía của Team Ari đã đủ tự tin hơn. Họ đang tạo ra một cái môi trường giả ở đây để giúp đối phương. Có một điều nữa tôi muốn xem là đội Missy biết mua đồ chưa nhỉ? Đây này, đấy mới là hay. Đây này, Chris đang lao vào, anh ta bị hất tung và đâm xuống trong vòng một đơn chạm mà thôi. Một pha tổ chức giao tranh rất hay, có luyện ngục nhưng nó hơi muộn màng. Và đây sẽ là thời điểm của Team Airi can lên và lấy lại được trận đấu này. Piu Piu đang câu kéo thời gian nhưng có lẽ nó là không đủ. Và di chuyển quá hay của bên phía Team Ari và Piu Piu là người cuối cùng nằm xuống trong đội hình của Ryoma. Vết sạch lần thứ 2 cho Team Ari. Đây gọi là giả chết bắt quạ, nghĩa là đứng ở chỗ của con kinh công, giả vờ như ăn kinh công nhưng thực ra lại là không ăn kinh công. Đấy, khi đối phương vào lao ra tấn công thôi, đội hình rất đơn giản và nhẹ nhàng. Nhưng lại đen là không có lính. Đấy mới là vấn đề. Nếu như có lính tôi nghĩ là đòi lại là một đường giữa thôi. Tầm này đi ăn kinh công thôi. Ăn kinh công sẽ có lời hơn khi mà bạn đang có cả 4 thành viên ở đây. Ăn thôi. Lượng sát thương là đủ, với Lữ Bố có chiến thần ăn thoải mái cấp độ 15 rồi. Và con kinh công này sẽ thuộc về bên phía của Team Airi khi mà những bước chân đến từ bên phía của Team Ryoma chạy ra hơi chậm rãi. Không kịp, họ còn phải phòng ngự đường giữa nữa. Nếu họ ra ngăn cản đối phương kinh công họ sẽ mất cái trụ thứ hai. Thì mất cả trì lẫn trai luôn. Thôi thà mất trì để lại trai. Rồi và bây giờ tôi nghĩ là cân rồi đấy, 36.000 với 40.000 và 4.000 tiền thôi. Giai đoạn cuối trận con số này nó khá là nhỏ bé và không ảnh hưởng gì cả. Và từ nãy giờ thì như Mai Quỳnh Anh đến từ bên phía của Airi đang tỏa sáng. Với những cái chiêu cuối mà hất tung được cả 3-4 người là chuyện bình thường. Làm choáng được cả 3-4 người. Tôi muốn xem đội Missy biết đã mua đồ chưa nhỉ? Tại vì biết mua đồ rồi. Tại vì cái thời điểm anh ta 2.001 tiền anh ta mới chỉ có một cái phi tiêu. Anh ta om để làm đối phương bất ngờ. Ui, cá chép om dừa. Ui, tự nhiên có đồ lớn. Và bây giờ anh ta đang có kiếm Furnier thường xuyên phá và cái giày tăng tốc đánh thì phải. Con rồng đã được ăn từ bên phía Team Ryoma và 40 giây nữa, gần 50 giây nữa là bên phía Airi sẽ mất đi con kinh công này. Họ đang muốn tổ chức giao tranh ở khu vực đường giữa khi đám lính đang tiến lên đây rất gần và với những chiêu cuối combo về cuối trận. Bên phía của Team Airi rất mạnh mẽ trong những cái khoản như thế này. Lính đang tới và có con xe cấu máu từ tầm xa là chuyện rất đơn giản cho bên phía của Team Airi. Cái trụ khu vực đường giữa đã được giải quyết một cách đơn giản. Và sau đó họ đáng tiếc là không đẩy tiếp mà lại lùi về. Nếu như đẩy tiếp nữa thì gây áp lực tôi nghĩ là thực ra là đẩy tiếp nữa thì còn một con xe thì cũng không đủ, tôi nghĩ rằng không đủ. Đợi tên lính tiếp theo bởi vì kinh công vẫn còn làm gì phải lùi về đúng không? Nhìn tôi vừa đảo qua cái lượng tiền đến từ hai bên thì tôi khẳng định rằng bên phía Airi thì là Misty đang gánh team. Chính xác. Nhiều tiền nhất là gánh team mà không nói nhiều. Misty 10.600. Ryoma thì là tất nhiên là Chris rồi gánh team. Như vậy là hai người cánh team là Chris đúng không? Cùng với cả Missy nữa. Và nếu như bên nào tỏa sáng nhanh hơn thì bên đấy sẽ là người có lời trong pha giao tranh. Và bây giờ Mai Quỳnh Anh đang về. Có lẽ là với 3 lần phi của mình thì rất khó để có thể bắt lại. Ơi, camera vừa cho chúng ta có quay rất đẹp. Nhìn biết là bộ mặt Misty là thoải mái rồi. Trận này thắng rồi, còn Chris Evil thì tầm này hơi bĩnh. Đang gọi là gạch tem. Hơi căng thẳng. Hơi căng thẳng. Với những cái pha tấn công tiến thoái lưỡng nam như vừa rồi thì có vẻ như đội hình đến từ bên phía của Ryoma không tự tin như trước nữa khi mà bạn đã thua 2 lần pha giao tranh. Thì đến bây giờ những món đồ cùng với cái khả năng chống chịu từ bên phía của Team Airi đã bắt đầu có. Và đây sẽ là thời điểm những bộ combo được tạo ra một cách đẹp mắt. Thậm chí Piu Piu đầy máu phải về nhà. Tâm lý. Và bộc phá của Piu Piu nó vẫn sáng như vậy. Tôi không biết là Piu Piu có biết là mình có cầm bộc phá hay không. Tôi biết tí nữa tôi sẽ hỏi. Tí nữa tôi nghĩ là nên hỏi là anh ta có biết dùng bộc phá hay không. Và bây giờ là một thời điểm rất tốt cho bên phía của Team Airi nha, khi mà họ đang đẩy đợt lính cả 3 khu vực đường lên rất cao. Thì đây sẽ là một thời điểm cho họ ép góc vào cả 3 đường bên phía của đối phương. Mai Quỳnh Anh và có luyện ngục nhưng không hất tung ai cả. Piu Piu đang bị cấu máu với dòng chảy thời không. Có chiêu cuối tốt và xoay bão búa ở một nơi chẳng có ai cả. Lao lên nhưng cái quan trọng là bạn đã thiếu người mất rồi. Piu Piu lần này đang tỏa sáng. Chris đang cố gắng lao dài để hỗ trợ đồng minh của mình. Và lần này bên phía của Ryoma đã rửa được nỗi nhục trong lần vừa rồi, lấy thêm được 2 điểm hạng mục đến từ Mai Quỳnh Anh. Chỉ có một mình Misty mà thôi, nhưng Misty nếu như thả bướm chính xác thì có thể hạ gục được. Nhưng con bướm này nó vẫn chưa đủ mạnh để có thể hạ gục được vào những người bên phía đối phương. Nhưng đó là một pha thành công từ bên phía của đội hình Ryoma. Đúng là người gánh team một khác. Nhưng mà đáng tiếc là Misty tung bướm từ đầu giao tranh đến cuối giao tranh không chết ai. Thính không thành công rồi. Chết 2 người, hai người chưa chắc. Misty ăn 2 người. Misty ăn 2 người cứ cho là. Nhưng mà đáng tiếc là 2 người nằm xuống lại là con gái chứ không phải là con trai. Chứng tỏ là thính của Misty giải ra là gái đớp chứ không phải là trai đớp. Thế là bị công dụng ngược đó. Công dụng bị ngược một tí, hơi ngược một tí. Chris đang đứng đây khiêu khích luôn, giỏi nhau đấy.
Đánh đi. Ngất này. Rồi, rồi. Đánh này. Thì nhờn với chị. Này chị lựa chọn này. Nhờn với chị. Nào, làm sao? Nào, Độ nào. Leo leo. Bây giờ thì Độ lại mút ngược lại trứng cút đến từ anh chàng Chris. Trả thù. Quá ngọt ngào. Rồi. Bây giờ sao nhỉ? Bây giờ thì đẩy thôi, tại vì mất đầu tàu Chris Evil rồi, đối phương chắc chắn là yếu. Trong khi đó giây. bên Irie vẫn còn Misty gánh tem. Missy gánh tem. Thậm chí là Mai Quỳnh Anh trận này chơi khá ổn với những lần chiêu cuối của cô nàng này đang có tác dụng rất nhiều các thành viên. Piu piu rồi này, cứng cáp anh ta lao lên khiêu khích thẳng đối phương. Và hình như Độ Missy có cái kiểu trói thẳng dưới chân của mình ấy. Cái kiểu của anh ta rất hay nhá. Là hack não nhưng mà Hack não tại vì sợ đối phương lao vào. Nó thế là cứ phải giữ cái tính mạng của mình đã. Còn tính mạng của đồng đội có hay không có không quan trọng, tính mạng của mình là người cái duy nhất. Đúng rồi, nếu mà anh ta nằm xuống tất nhiên là thiếu người rồi. Cứ bảo vệ bản thân mình đã. Misty đang muốn đẩy lẻ, chiến thuật đẩy lẻ. Một mình gánh tem đi đẩy lẻ luôn. Đối phương sợ không dám ra phòng ngự. Đây rồi, Mai Quỳnh Anh rút kinh nghiệm sau câu chuyện rồi vừa mua giáp hồi sinh luôn. Để lỡ mà bị xiên được cái mà phải nằm xuống thì có giáp hồi sinh sống dậy. Còn Ryoma nằm không xuống. phải 1000 năm nữa. Còn Ryoma nằm xuống là nằm xuống một mình luôn. Đúng. Mình không chết chung. Xem nào, bây giờ đang nhử nè. Đang nhử khi mà đang rình rập ở khu vực trong bụi kia. Nhưng có vẻ như team của Ryoma Đấy, đường giữa đẹp này. đang Ôi, bắt hết lính. đầu tập trung nhiều hơn để tránh trường đè lẻ. Và bây giờ khi thời điểm những con lính đang tiến rất gần lên thì bên phía của team Irie đang muốn ép góc vào khu vực đường giữa. Team Ryoma ra đây có một pha đường ngục hay không, bị tố máu đi rất nhiều, đó là Evin và lừa ngục hất tung được cả 3 thành viên. Loạn chạm mất đi giáp hồi sinh đến từ Mai Quỳnh Anh, đang khoanh ra để tấn công, xoay bão búa đẹp và lượng sát thương từ Piu Piu nó chưa đủ lớn để hạ gục được ai cả. Mặc dù có bộc phá nhưng lượng sát thương là không đủ mạnh. Đến lúc này thì Misty nói rằng bây giờ chú bướm của tôi mới đủ lớn để có thể tấn công. Trong khi đó thì oan gia ngõ hẹp lại đánh nhau. Lần này không phải má lóc nữa, mà lần này là chồng đánh vợ nhưng vợ vẫn nằm tốt và chưa phải nằm xuống. Khu vực đường giữa và khu vực đường trên sẽ được bên phía của team Irie xử lý gọn gàng. Băng trụ luôn, được. Tôi thấy Chris cùng hơn mất. Cả đội đang giao tranh, thấy Mai Quỳnh Anh bỏ chạy là đuổi theo luôn. Kệ không quan tâm đến đồng đội của mình. Rồi, và như vậy là giao tranh thắng rồi, bạn có 2 đường. Quá tốt và nó có vẻ như là Misty đang cực kỳ gồng gánh trên đôi vai này. Mặc dù vai hơi bé nhưng bướm đủ khỏe là được, không cánh cần to quan là trọng. được đúng không? Đúng, Cánh to và bướm khỏe. Đấy là đủ để có thể gánh tem rồi. Xem nào, bây giờ khu vực đường trên đã mất đi một đường. Khu vực đường giữa cái trụ còn 1/3 máu thôi và nhìn đến khi mà độ Misty full đồ ấy thì những cái pha vô tận tên của anh ta là rất mạnh. Full đồ rồi, thêm một cái chắc là cái giáp hồi sinh nữa là đủ đẹp. Đẹp. Nói chung là cái việc mà team Irie lấy thêm một đường nữa tôi nghĩ là cũng dễ thôi. Cái trụ thứ 3 ở đường giữa nó không còn nhiều máu nữa. Với một lần thả nội tại của Yon tôi nghĩ rằng là sẽ vỡ được. Đúng. Sẽ vỡ được khu vực đường giữa này. Thì nhiệm vụ của bạn là có thể đẩy lẻ như vừa nãy khi mà Misty này là, nhưng quyết định của họ là tấn công thẳng vào cái con kinh công này luôn, bật tăng cả chiêu cuối để ăn cho nhanh. Và bây giờ team Ryoma mới ra, Chris có một pha làm choáng tốt 2 thành viên nhưng họ đang quay ngược trở lại, luyện ngục cực kỳ đẹp bắn tung cả 4 thành viên và đang khán giả số 3 đã phải nằm xuống. Phía bên ngoài đang được gây sát thương đến từ Chris, đến từ cả Evin và đây có vẻ như là một quyết định sai lầm đến từ bên phía của team Irie khi họ ăn đi con kinh công và phải quét sạch. Đó là một quyết định tôi đánh giá là hay đến từ team Irie, nhưng có lẽ họ đã chọn sai địa điểm để giao tranh. Đó là chính ở hàng kinh công, một cú luyện ngục của Piu Piu thôi là gần như cục diện của trận đấu thay đổi. Và với việc team Irie vẫn còn trên bảng đếm số, lính đang tràn vào, chúng ta đã có kết quả của trận showmatch ngày hôm nay với chiến thắng thuộc về team Ryoma. Quá hay, đó là một pha giao tranh cực kỳ thần thánh đến từ bên phía team Ryoma. Họ có con kinh công, họ không có con kinh công, nhưng việc mà họ thắng giao tranh và hạ gục quét sạch đến cả 5 thành viên đã giúp cho đội hình đến từ bên phía Chris Devil Gamer có được chiến thắng đầu tiên này. Và có vẻ như là đội hình đến từ Ryoma Đại Tấn Nguyên Tộc đã có chiến thắng trước đội hình đến từ bên phía của Irie Kiyomono. Phải nói là đây là